Xin chào mừng tất cả quý vị và các bạn đã đến với kênh Làng Việt Cổ Cây Cảnh Bách Thuận. Nếu đây là lần đầu tiên quý vị ghé thăm, vui lòng ấn nút đăng ký để ủng hộ kênh. Khi xem video này, nếu quý vị thấy bổ ích, hãy chia sẻ để bạn bè và người thân cùng theo dõi hoặc lưu lại trên tường Zalo, Facebook cá nhân để xem lại khi cần thiết. Vì trong video này, chúng tôi sẽ chia sẻ đến những người yêu cây trên cả nước những kinh nghiệm quý báu và bài học bổ ích về nghề cây của vua mẫu đơn Trường Phủ Nam Định, từng đã có hơn 30 năm kinh nghiệm trồng hoa mẫu đơn nổi tiếng khắp mọi miền Tổ quốc. Em chào bác Trường nhá. Xin chào mọi người nhé. Vâng. Chọn đất chở bò lạc rồi, chọn đất trồng cây. Vâng. Các bạn ạ, sắp lập xuân rồi, 22 là lập xuân rồi. Và vâng. đến lúc lập xuân là tất cả các loại cây ngoài Bắc và Bắc miền Trung này là có thể đào bứng trồng thay chậu được rồi các bạn ạ. Dạ vâng. Ra ngoài xuân là sẽ sang xuân là cây nó phát triển mạnh. Vâng. Các bạn sẽ đồng hành cùng tôi xem bác Trường tác nghiệp như thế nào nhá, để chăm sóc cây nhá. Anh Trường ơi, được biết là anh là vua mẫu đơn và thương hiệu nổi tiếng từ Nam đến Bắc. Thế mà anh làm mẫu đơn mà em thấy là một cái khu vườn bạt ngàn mẫu đơn như này, thì anh có thể chia sẻ kinh nghiệm cho các quý vị khán giả được biết là cái kỹ thuật mà trồng cây mẫu đơn làm thế nào để cho tốt hả anh? Trường Phủ xin chào bạn, xin chào tất cả mọi người. Thế thì trong cái thời gian mà Trường Phủ làm cây mẫu đơn thì cũng tương đối lâu rồi, cũng như các cái cây cảnh khác, nó phải tầm trên 30 năm rồi. Thế thì qua nhiều cái kinh nghiệm thực tế, các cái cách trồng, cách thức trồng và dùng đất như thế nào và phân bón như thế nào, thì riêng đối với các cái loại cây cảnh, nó có mỗi cây nó có một cái đặc thù riêng của nó. Nhưng với cái đất ải, các bạn tốt nhất là được cái ải vỡ cày, hoặc là cái ải dụng lúa, hoặc cái đất màu ven sông thật tốt, đất màu tốt. Nhưng cái đất nó ải hoặc nó tốt chưa phải là đã là tốt hẳn. Thì cây bất kỳ một cây nào cũng thế, các bạn trước tiên muốn làm cho nó tốt, các bạn phải làm sao cho cái bộ rễ phát triển rất là tốt, phát triển mạnh. Từ cái bộ rễ đó nó hút các cái chất hữu cơ ở dưới đất lên, nó mới nuôi cơ thể được. Thứ nhất là nhất nước nhì phân, tam cần tứ giống. Thế thì Trường Phủ cũng đã nghiên cứu rất là nhiều công nghiên cứu với cái vỏ lạc, cái vỏ miền Nam gọi là vỏ đậu phộng. Nó rất là nhiều chất hữu cơ mà nó lại trộn vào với đất, nó sẽ tăng độ xốp của đất, tăng độ xốp thì dễ mới phát triển được. Chứ nếu đất nó chặt quá nó sẽ không phát triển được. Tức là làm tươi xốp, đầu tiên làm tươi xốp đúng không ạ? Quan trọng nhất là làm tươi xốp. Đấy. Mà nó giữ được cái độ ẩm các bạn ạ. Đây là cách thức mà Trường Phủ để cho các bạn mới làm, các bạn chưa biết về cái vỏ lạc này, cái cách công thức trộn lẫn với đất thì như thế nào để cho nó phù hợp với một cái cây. Thế thì Trường Phủ sẽ hướng dẫn các bạn. Các bạn đổ vỏ lạc ra. Cái vỏ lạc đấy, người ta xay nó đã nát như thế này rồi. Nó nát như thế này rồi chứ nó không còn nguyên cái hình nữa, nó mới là tốt. Xay ra rồi mới tốt. Đấy. Thế mà cái vỏ lạc nó còn nguyên hình thì nó không tốt đâu. Nó tức là nó cũng tốt nhưng nó không bằng cái nát như này các bạn ạ. Đấy. Nếu mà nó chưa nát thì các bạn để mà các bạn nghiền lại, xay lại một lượt nó nát ra. Thế thì còn cái công thức của các bạn sẽ để ý thế này. Đây cái đất đây là bác trộn đấy à? Đất này là cái đất ải nó tơi này nè. Nó đã tơi như này rồi. Nhưng mà nếu như bạn tưới nước vào mà không có vỏ lạc, đấy, không có cái vỏ lạc, nước nó vào thì nó sẽ lại nén xuống. Đấy, nó lại nén xuống. Thế cho nên cái cách thức của các bạn này, các bạn nhớ nhá, nếu như những cái loại cây cao mà bóng nó rộng, tán nó rộng, thì các bạn trộn một phần vỏ lạc này với 2 phần đất. Thế nhưng những cái loại cây mà nó tầm 1,5 mét trở xuống thì các bạn trộn 2 phần vỏ lạc này. Đấy các bạn ạ, 2 phần vỏ lạc này với 2 phần đất. Đấy, tức là mỗi thứ 1 phần. Thế cách thức các bạn nếu như Trường Phủ thì làm quen rồi, nhìn có thể một bao này trộn cái khu này là bao nhiêu đất là cái khu này. Nhưng nếu các bạn mà cẩn thận thì các bạn xúc một cái xẻng, các bạn xúc một cái xẻng này. Đấy các bạn rải ra. Tức là nửa nọ nửa kia đúng không? Đấy, để các bạn xúc một cái xẻng đất này, các bạn rải ra. Đấy, khi các bạn rải ra rồi, đấy, đây là mình làm thử cho các bạn xem. Đấy. Các bạn rải ra thế này. Thế khi các bạn trộn thì các bạn đảo cho nó đều lên. Đấy, đảo cho nó đều lên. Đấy, các bạn dùng xẻng hoặc là có thể dùng những con đất nó to, các bạn đập nó tơi ra. Đập cho nó nát vụn ra, cho nó tơi ra. Tức là đất trộn vỏ lạc để tơi xốp. Đấy, tơi xốp. Các bạn nhớ là phải trộn cho nó đều.
Mình có pha trộn với lại cái phân vi sinh hay là phân gì không? Riêng cái vỏ lạc này là cái chất hữu cơ nó rất nhiều. Dạ. Thì mình không phải cần trộn cái gì cả. Các bạn ạ. Nếu các bạn cần thiết mà cái đất của các bạn nó bị nhiễm chua, nhiễm phèn, thì các bạn sẽ trộn cái vôi bột vào. Cái vôi bột đấy các bạn ạ. Thì nếu như một khối, tính ra một khối với vỏ lạc, trộn với vỏ lạc, thì các bạn có thể trộn vào cho mình cái bát ăn cơm ấy. Là một khối đất các bạn chỉ trộn cho mình vào tầm độ khoảng một bát đó thôi. Đấy, chứ đừng trộn nhiều nhé, các bạn nhớ như vậy. Đấy, với Trường Phủ làm cây là chỉ có vậy thôi. Đấy, không phải là riêng cây mẫu đơn mà bất kỳ một cây gì trồng cái loại cái trộn cái vỏ lạc này, cái đất ải này và cái vỏ lạc này nó rất giàu chất hữu cơ các bạn ạ. Rất giàu chất hữu cơ, nhưng các bạn nhớ là cái vỏ lạc nó nát ra như này thì nó tốt hơn. Vỏ lạc kia vẫn được nhưng nó không sao cả, nhưng nó không thể bằng cái này được. Ví dụ cái vỏ lạc cái mà vừa mới tách ra để nguyên đôi với còn 2 nửa đấy thì không còn thua đúng không? Thế thì khi mà các bạn nhớ này, cái vỏ lạc Trường Phủ nói rồi, nó có những cái lỗ này của cái nhân bên trong, nó trước là còn là cái nhân lạc bên trong này. Thì khi các bạn mà trộn cái vỏ lạc này, cái rễ nó ăn vào đây, xong rồi lại chạy quạt ra, nó không khác gì như kiểu, đây là như kiểu một theo thời tiết. Ví dụ nay mưa hướng đông nhưng mai nó mưa hướng nam, thì cái rễ nay nó ăn ra cái đằng hướng đông này để nó hút hơi nước, nhưng mai nó mưa hướng nam thì cái rễ nó lại phải chạy quạt ra đây. Đây là cái vỏ lạc này có cái tác dụng hơn ở cái chỗ đó nữa. Đấy, nó rất là tốt luôn. Nó ăn vào đây rồi thì nó vướng đây rồi nó sẽ chạy quạt ra đây. Thế là cái rễ của nó ngoằn ngoèo chứ nó không xuyên, không suông như cái nơm nan nơm như này. Bộ bệ rễ nó sẽ đẹp hơn nhiều. Đấy, như ngày xưa mà Trường Phủ còn làm các loại cây khác ấy, hiện kể cả bây giờ cũng vậy. Đấy, là cái rễ là nó phải ngoằn ngoèo, nó chạy tự nhiên nó mới đẹp. Chứ nếu nó cứ suông này thì nó như cái nan nơm nó không đẹp. Đấy các bạn. Đấy nhá. Em nhìn thấy là trong vườn anh Bạt Ngàn mà anh trồng nổi cũng nổi nhỉ. Đúng rồi. Bây giờ như này Trường Phủ lại giới thiệu tiếp với các bạn thế này. Bây giờ ngày xưa các cụ nói là trồng cây đắp nấm. Thì ý nghĩa của cái cây trồng cây đắp nấm nó có rất nhiều ý nghĩa sâu xa. Nhưng đối thực tế với cái cây thì tại sao lại phải đắp nấm? Với cái cây cảnh, vì cái cây cảnh ấy thì ai cũng thích cái bộ rễ nó đẹp. Thế nhưng mà nếu mà trồng chìm quá thì nước nó khả năng nó sẽ bị mưa, nó bị úng, nó ngập, cái bộ rễ nó không phát triển. Nó sẽ không phát triển, nó có thể nó bị thối rễ, cho nên buộc phải trồng nổi nó lên. Đấy, trồng nổi nó lên thì cái bộ rễ nó sau này nó ra, nó kết hợp vào cái vỏ lạc. Đấy, nó ngoằn ngoèo nó chạy, cái bộ rễ nó sẽ rất đẹp. Mà trồng cây nó phải phát triển, đắp nấm thế này. Đấy, đây gọi là cái nấm, cái ụ của nó lên. Đấy, nó ụ của nó lên thế này. Đấy, cái ụ của nó lên thế này thì cây nó mới phát triển, nó mới tốt được các bạn ạ. Thứ nhất là như này, như Trường Phủ vừa nói là nó không bị úng nước. Cái thứ hai nữa là như Trường Phủ đã vẫn cứ nói, nếu như các bạn mà trồng nó trũng xuống, xong đất dần nó trôi, nó lên tới cái phần này thân, nó sẽ có đất chặt vào đây. Nó như cái kiểu người mà bóp cái cổ mình, mình ăn không nuốt được. Thì cái chất thức ăn từ dưới này nó đưa lên, nó bị đất nó bóp chặt vào đây rồi, nó nghẹn, nó sẽ không đưa, nó không dẫn được lên trên thân của nó. Thì không bao giờ cây nó phát triển được các bạn ạ. Các bạn cho nên các bạn nhớ trồng cây phải đắp nấm bất kỳ là một cây gì, chứ không riêng gì về cái cây mẫu đơn. Các bạn nhớ như vậy. Trường Phủ rất yêu mẫu đơn. Đấy, nhưng mà vận dụng vào các cái loại cây khác nữa, các bạn nhớ trồng cây phải đắp nấm. Các bạn phải đắp ụ nó lên. Mình trồng đào đất xuống dưới phần âm này, phần mặt đất này, các bạn chỉ đào xuống một ít thôi. Tức là bán âm bán dương, bao giờ nó cái mặt rễ của nó phải nổi cao lên, ít nhất phải được 20 phân, 20 cm. Các bạn nhớ như vậy. Đấy, cái này là nó thật Trường Phủ quá nhiều học phí về cái cây này rồi. Cho nên mới rút được ra cái kinh nghiệm để mà làm cây cho sao cho nó tốt các bạn. Kinh nghiệm xương máu đấy. Kinh nghiệm quá xương máu rồi. Hơn 30 năm trong nghề rồi. Đấy, các bạn nhớ vậy nhá. Đấy, Trường Phủ chúc mọi người phát triển về cây cảnh này, phát triển sao cho thật là tốt, thật là mạnh. Làm sao đưa cái thương hiệu cây cảnh Việt Nam mình nó phải sánh vai với các cường quốc của Nam Châu, cả thế giới các bạn ạ. Xin anh tư vấn một chút là như này. Là trước đây là em cũng có một ít mẫu đơn ấy. Thế mà trong cái quá trình mà chăm sóc thì không biết. Thế thì đưa cái phân đầu trâu vào nhiều ấy, phân hóa học ấy. Thì em đã có cái chậu cây mà nó cứ bị héo lên. Nó bị héo thì nếu như trường hợp như thế thì nếu mà gặp cây trường hợp như thế thì phải xử lý lại như nào anh? Bây giờ nếu như mà bạn mà có cái chậu cây mà mình bón nhiều cái phân hóa học quá. Đấy, mà cây nó bị héo lá, nếu nó chớm héo lá thì bạn nghiêng cái chậu đi. Cố gắng làm sao nghiêng cái chậu đi. Cứ thế mình bơm nước, mình cũng đã phổ biến cho rất nhiều các anh em. Mà các anh em cũng gửi tin nhắn đến cảm ơn Trường Phủ rất là nhiều rồi. Mình nghiêng cái chậu nó đi.
Vâng. Thế là mình cứ thế mình xả nước vào cho cái phân nó dốc hết lại. Cái thứ hai nữa là cái chậu của bạn phải thoát nước. Nếu không thoát nước thì một cái chậu nó như thế này. Vâng. Đây ví dụ đây là một cái đáy chậu, các bạn khoan bên hông này. Vâng. Khoan đến mấy lỗ vào. Vâng. Thế rồi bạn cứ thế bạn xả nước, bơm nước cho nó chảy, đừng cho nó chảy to quá. Vâng. Để cho cái phân nó sẽ dốc hết đi. Dốc hết. Thoát đi đúng không ạ? Thoát hết đi. Vâng. Thế rồi cái thời tiết mà nó lạnh thì bạn sẽ không đào ra trồng. Các bạn để ra xuân ấm áp các bạn đào ra trồng. Vâng ạ. Nó tức là cứ phải lập xuân. Vâng. Thế còn các bạn nhớ như này này, nếu như cây nó bị kiệt quá rồi, Vâng. các bạn đào hết, xả hết cái đất ở cái bầu đó đi. Đấy, Vâng. xả hết đất bầu đó đi. Thế rồi các bạn nhớ là những cái đầu cành nó bị héo các bạn cắt giật vào. Vâng. Thế hiện nay ở trên trang mạng là các anh em bán cái keo liền sẹo của Chánh Lâm hoặc Mỹ Tiến rất là nhiều. Vâng. Thì các anh em cắt cái đầu cành ở đâu các anh em bôi keo luôn vào đó. Thế khi đào hết đất ra rồi, các bạn xả hết cái đất ở cái đất mà nó bị nhiễm, nó gọi là bây giờ mình cứ gọi là nó bị nhiễm nặng về phân quá. Vâng. Thế thì các bạn xịt hết cái đất, lấy vòi bơm xịt hết đi. Sau đó các bạn, một là ủ sơ dừa, hai là các bạn ủ vào cái cát vàng cánh nhỏ, cát vàng mà đổ mái. Đấy, đổ mái nhà ấy. Mà bây giờ người ta hay lấy chát ấy, là các bạn trộn 1 phần sơ dừa hoặc 2 phần sơ dừa với lại 2 phần cái cát đó, các bạn trộn đều đi. Xong các bạn trồng cái cây, ủ cái cây đó vào đó. Các bạn lấy ni lông bịt kín hết từ miệng chậu, từ dưới miệng chậu, tức là phải không để cho không khí nó vào. Vâng. Thì trước khi các bạn bịt cái ni lông đó thì các bạn tưới thật đẫm cái sơ dừa vào cái cát vàng đó. Các bạn tưới thật đẫm và tưới đất hết các phần thân. Vâng. Đẫm hết phần thân. Sau đó các bạn lấy cái ni lông bạn bịt kín hết lại. Các bạn nhớ một điều thế này. Khi mình bịt cái ni lông rồi, mình tưới nước rồi thì cái hơi nước nó chỉ luẩn quẩn nó trong cái đó thôi. Nó giữ được độ ẩm và giữ được nhiệt độ. Nhưng cái điều quan trọng nhất, khi nó nảy mầm được tầm độ 20 cm thì các bạn có thể, nếu như các bạn, cái túi ni lông bây giờ người ta bán rất là nhiều, thì các bạn cái túi mà cái cuộn ni lông ấy, các bạn buộc túm bên trên vào. Lúc các bạn mở ra, mở rất từ từ. Nay mở độ 5 phân, mai mở thêm 5 phân nữa, ngày kia mở thêm 5 phân nữa. Đấy, ngày thứ nhất mở 5 phân, ngày thứ hai mở 5 phân, ngày thứ ba mở thêm 5 phân. Cứ từ từ các bạn, trong vòng 1 tuần lúc bây giờ các bạn mới bỏ cái ni lông ra. Chứ nếu các bạn mở đột ngột, không khí nó vào đột ngột, nó đang ở trong một cái thể chế, tức là trong một cái vòng tròn, tức là nó chỉ có hơi nước và độ ẩm thôi. Mình hiểu nôm na như kiểu phòng điều hòa đấy anh nhỉ? Đúng rồi. Vâng. Bước đột ngột ra là có thể bị trụy mạch. Đấy, các bạn nhớ được một điều như vậy nhá. Kinh nghiệm sớm máu đấy tuyệt vời. Thôi Trường Phủ chúc mọi người thành công nhá. Dạ vâng, em cảm ơn anh ạ. Xin chào mọi người. Dạ vâng, chào anh. Xin chào bạn. Vâng, cái phương pháp mà ủ bọc dưới bóng để giữ cho cây khỏi bị thoát nước và đảm bảo cái độ sinh trưởng phát triển cây thì sử dụng cái phương pháp này cũng rất là hay. Đối với lại những cái cây mà bị ngộ độc phân hóa học, hoặc là thưa quý vị các bạn, là theo chia sẻ của anh Trường Phủ là những cái cây mà mình mới trồng mà nó đang ra lá mầm đấy, mà mùa đông giá rét lạnh buốt thì có thể dùng phương pháp này để giữ được cây cũng rất là khỏe. Vào khu vườn nhà anh Trường Phủ thì hàng ngàn cây mẫu đơn được trồng trong khu vườn. Có rất nhiều những cây lớn, cây khủng mà đã được tạo dáng thế rất là đẹp. Gốc rất lớn. Trồng được những cây như này lâu lắm, thời gian lâu lắm. Đây một cây mẫu đơn tạo thế mà gốc bằng su sơn các bạn. Hiếm gặp những cái cây mà khủng như này, bẹ rễ khủng như này, gốc khủng, thân như này.
Em đo thử các bác nhá. 1 gang, 2 gang. Đấy, gốc khủng như này. Thì tạo dáng thế rất là đẹp. Đây là một cây đơn vàng 3 thân. Này 10. Những cái gốc đơn rất là lớn đã được bó để tạo những cái xùm để trồng cây đơn vàng. Đây là một cây mẫu đơn rất là già đã tạo dáng thế tay bông. Xem cái gốc này bao nhiêu nhé. Cợt vàng. Quý hiếm. Vâng, thưa quý vị và các bạn, với hơn 5.000 m² chuyên trồng các loại hoa mẫu đơn từ đơn đỏ, đơn trắng, đơn vàng, từ đơn cánh sen, mỹ nhung, mỹ cam, mỹ vàng, hường hoàng, đơn hồng hay đơn phấn, nhà vườn của vua mẫu đơn Trường Phủ đã trở thành trung tâm giao lưu cây cảnh nổi tiếng, là nơi kết nối giao lưu học hỏi, chia sẻ kinh nghiệm với những người yêu cây cảnh khắp mọi miền trên cả nước và cộng đồng những người yêu cây hoa mẫu đơn. Nếu quý vị có một lần về với Phủ Giày Nam Định, xin mời cùng ghé thăm nhà vườn tuyệt vời này và cùng gặp gỡ giao lưu với chủ vườn rất mến khách. Hãy gọi cho anh ấy theo số điện thoại 0912 828 182. Và bây giờ chúng tôi xin được nói lời chào, lời cảm ơn đến tất cả quý khán giả đã dành thời gian theo dõi kênh. Kính chúc quý vị cùng gia đình một năm mới bình an, hạnh phúc, tấn tài, tấn lộc, an khang, thịnh vượng. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả quý khán giả vào video lần sau.